Bỗng dưng điện thoại bật lên tin nhắn. Trong đám chủ nhà chửi một tiếng. Đột nhiên, thân chào các bạn. Xem video hay thì hãy cho kênh một like, một đăng ký và một cốc trà sữa nhé. Yêu. Xin chào mọi người, tôi tên là Hân Hân. Những gì xảy ra gần đây thật khủng khiếp. Năm 2024. Thân chào các bạn. Xem video hay thì hãy cho kênh một like, một đăng ký và một cốc trà sữa nhé. Yêu. Chủ nhà 504 gửi tin nhắn thịt người tương đối khó khăn. Xin lỗi vì đã làm phiền mọi người. 304 gửi. Lầu trên làm gì vậy? Hơn nửa đêm. Người chót đói đầu thai. Còn để không cho người ta ngủ nữa. Sau khi nhìn thấy tin nhắn 504 đã nhanh chóng rút lại. Nhóm chủ sở hữu ban đầu không ngừng phàn nàn. Lúc này yên tĩnh có chút kỳ lạ. Tôi đã gặp anh ta, một tên côn đồ nổi tiếng trong khu phố của chúng tôi. Mỗi ngày ra ngoài đều là dây chuyền vàng lớn, đồng hồ nhỏ. Khuôn mặt cũng rất đáng sợ. Những người trong tòa nhà này rất sợ anh ta. Lúc này tôi sợ đến nỗi không còn ý định gì nữa. Ngồi xuống ghế sofa bắt đầu dò tin tức trong nhóm. Nhưng trong nhóm không ai dám lên tiếng. Sau một thời gian, trong nhóm mới bắt đầu ba hoa xuất hiện mấy cái tin. Tin nhắn 304 gửi đi, không phải bạn ơi. Vào buổi tối, đừng đùa như vậy nhé. Tôi đồng ý với họ. Sợ chết người. 503 nói với anh ta thật là quá đáng. Luôn có những kẻ ngốc phá giấc ngủ đẹp. Xèo thịt người ở đây thì do ai đây? Hay để tôi xử ngươi? Sau một thời gian dài phàn nàn và chửi bới, tiếng xèo thịt biến mất một cách kỳ lạ. Trong hành lang lập tức yên tĩnh lại. Chỉ vài giây thôi. 503 có tiếng hét. Đó là giọng của cô gái xấu tính đó. Tiếng hét này gần như bị dập tắt ngay lập tức. Phá vỡ vội vàng. Dừng lại. Chị Triệu sống trên lầu 503 ngay bên cạnh 501. Hôm qua tôi còn thấy hắn ở dưới lầu. Sẽ không chớp thật chứ? Cả tòa nhà lại bắt đầu im lặng như chớp. Mà trong nhóm chủ sở hữu lại nổ tung nồi. 304 mở miệng trước. Vừa rồi có phải là cái đó không? Tiếng gọi của chị gái 503. Tôi cũng làm theo. Nghe có vẻ như 504 sẽ không rớt chị gái ở 503, phải không? Thật khủng khiếp. 501 gửi tin nhắn. Vừa rồi tôi nghe thấy 503. Chị ơi, mở cửa rồi. Sau khi hét lên lại đóng cửa lại. Ai mà biết được, bây giờ tôi đang run rẩy trên giường. 204, tiếp theo là 50, sẽ không có chuyện gì xảy ra chứ? 601 gửi tin nhắn tắc 503, chị Triệu, chị có sao không? Nhắn tin và lên tiếng, đừng làm mọi người sợ. 302 tiếp theo cũng tắc 504. Bạn cũng ra ngoài giải thích đi, nếu không tôi sẽ gọi cảnh sát. Khoảng 1 phút sau, 503 đã gửi một tin nhắn trong nhóm chủ sở hữu. Đang đánh răng, không thấy tin nhắn, làm mọi người lo lắng. Tin nhắn gửi từ 501 tắc 503 là chị Triệu. Sao lúc nãy bạn lại hét lên? Mọi người nghe thấy rồi. Tôi tưởng có chuyện xảy ra với bạn. 503 trả lời rằng khi vừa mở cửa lấy hàng mang đi, xúc bị đổ, bẩn quá. Tôi không thể không hét lên. Lý do này nói thật không đáng tin lắm. Thứ nhất, chỉ là xúc bị đổ thôi, cho dù chị Triệu có thói quen sạch sẽ, bình thường trong lòng tức giận, cũng không đến mức kêu thảm hại như vậy đâu. Thứ hai, nếu thực sự là khi lấy hàng, xúc bị đổ, 501 ngay bên cạnh chị Triệu chắc chắn biết có nhân viên giao hàng đến. Và 501 không bao giờ đề cập đến từ đầu. Điều này có nghĩa là 501 không nghe thấy giọng nói của nhân viên giao hàng. Không biết rốt cuộc có nhân viên giao hàng nào đến không? Thứ ba, chị Triệu thường rất chú ý đến việc chăm sóc sức khỏe. Sao hôm nay lần đầu tiên giữa đêm lại đặt đồ ăn khuya? Một vài câu hỏi cứ lởn vởn trong đầu tôi, nhưng sau đó chị Triệu lại gửi một tin nhắn khác. Tin tức này nhưng lại đảo ngược tất cả những giả định trong lòng tôi trước đây. Chị Triệu gửi một cái tự chụp ảnh tự sướng trong gương trong nhà vệ sinh, ăn một phần đồ ăn mang đi. Chị gái vẫn đẹp như vậy, tôi còn sống. Đừng đoán nữa, mọi người giải tán đi. Mà trước đây phát ra tin tức chặt thịt chùa Võ Lâm, lúc này lại xuất hiện. Vừa rồi chỉ là đùa với mọi người thôi. Ngày mai nhà sẽ có khách. Vì vậy, vợ tôi cắt một ít thịt lợn vào ban đêm để chuẩn bị. Tắc 403 em gái à. Tôi không rớt ai cả. Bạn xem 503 vẫn còn sống. 504 nói lời này, thần kinh căng thẳng của mọi người cuối cùng cũng buông lỏng. Tôi tức giận nói 504. Sao anh không trách tôi cáo buộc anh giết người? Nếu không phải anh làm tôi sợ trước, ai sẽ nói anh như vậy? 304 tán đồng. 403 nói đúng, quản lý nên nhắc nhở những người lừa đảo như bạn nhất. 302 đã gửi tin nhắn, may mắn là tôi không gọi cảnh sát. Nếu không đợi cảnh sát đến, tôi không biết phải giải thích thế nào. 601 nói theo, ha ha, đừng nói nữa. Có lẽ bạn đã gọi cảnh sát rồi, đến lúc đó còn phải trừ cái tội cản trở thi hành công vụ. 302 nhắn được rồi. Một số người nợ phải làm toàn bộ mọi thứ, tôi có thể làm gì? 204 cuối cùng đánh một vòng tròn nói được rồi. Đừng nói nữa, người không sao là được. Tranh luận này kết thúc ở đây rồi. Tôi chuẩn bị đi vệ sinh thì đi ngủ. Khi đi vệ sinh,
Tôi đột nhiên nhận được tin nhắn riêng của 501. Đừng nói chuyện trong nhóm. Bạn có cảm thấy chị Triệu của 503 đã chốt rồi không? Người thuê nhà 501 là một chàng trai yêu cái đẹp. Chàng trai thường rất yêu đời. Với một băng đô màu hồng. Mỗi lần gặp mặt đều nhìn tôi cười. Tôi luôn nghĩ anh ấy có sở thích đặc biệt nào đó. Đi vệ sinh xong, tôi đứng dậy, quay lại ghế sofa và ngồi xuống. Trong lòng có một loại sợ hãi không nói ra được. Tôi không muốn trả lời cô ấy, nhưng không nhịn được tò mò liền hỏi nói thế nào. Tôi muốn trả lời nói chị Triệu nói là lúc đặt hàng mang đi, giao hàng bị đổ ra, nhưng tôi không nghe thấy. Không có nhân viên giao hàng đến gõ cửa nhà cô ta. Hơn nữa, giống như chị Triệu là người bảo vệ sức khỏe, ít gọi đồ ăn mang đi. Nói đi, bạn tin sao? Tôi muốn lặp lại suy nghĩ của anh ấy, nhưng suy nghĩ rồi vẫn cảm thấy đừng nghĩ linh tinh nữa. Thế là nói, có lẽ chị Triệu đã nói trước với nhân viên giao hàng rồi. Không, gõ cửa đi. Hơn nữa có lẽ chị Triệu gọi đồ ăn mang đi cũng là một loại bổ sung sức khỏe. Đừng nghĩ nữa. 501 trả lời tôi rằng ngay cả khi người giao hàng không gõ cửa, vậy cũng có thể nghe thấy tiếng bước chân. Tòa nhà này vốn không cách âm lắm. Bạn tin tôi, chị Triệu chắc chắn có vấn đề. Có lẽ hắn đã chốt rồi. Tôi nói ảnh tự sướng mà chị Triệu gửi trong nhóm. Giải thích thế nào? 501 dừng lại. Trên giao diện trò chuyện cho thấy cô ta đăng nhập. Sau đó lại xóa. Cuối cùng tôi cũng nhận được tin nhắn riêng của anh ấy. 501 trả lời là tôi không biết. Có lẽ là hình ai chỉnh mặt và cả da. Tôi ngạc nhiên nói, thật lố bịch. Ý nghĩa của việc này là gì? 501 trả lời tôi nói không phải tôi vừa nói rồi. Chị Triệu có thể đã chốt rồi. Chính là 504. Bức ảnh giả đó cũng là 504 gửi bằng điện thoại di động của chị Triệu. Tôi trả lời là bằng chứng. Cách chứng minh. 501 ngay lập tức trả lời tôi nói, tôi đâu có chứng cứ gì. Chẳng lẽ tôi còn phải đi gõ cửa phòng 503 chị Triệu? Không mở được. Một lát sau, 501 nói tiếp đi. Tôi rất sợ. Tôi đến đây trốn được không? Đến chỗ tôi không có gì lạ sao? Tôi có quen với bạn không? Bạn đến chỗ tôi. Tôi chưa trả lời. 501 lại nói tôi sắp đến rồi. Bạn phải mở cửa cho tôi. Tôi trả lời anh ta nói chờ đã. Bạn và 504 chỉ cách nhau 503. Giờ bạn ra ngoài không phải nguy hiểm hơn sao? Sau khi gửi tin nhắn này, 501 không trả lời tôi. Tôi tưởng anh ấy quyết tâm đến nhà tôi, cho nên lại nói với hắn ngươi đừng đến, cứ ở nhà mình đi. Anh đến rồi, tôi cũng không mở cửa cho anh, nghe chưa? Ngay cả khi tôi nói vậy, 501 vẫn không trả lời tôi. Tôi hơi vội. Tôi đã gửi cho anh ta một tin nhắn khác. Bạn ổn chứ? Không quay lại hay quay lại? 501 sẽ không thực sự bị rớt bởi 504 phải không? Nếu dự đoán 501 là đúng, như vậy 504 đã liên tiếp rớt 2 người rồi. Có muốn báo cảnh sát không? Tôi lấy điện thoại ra, ở lại trên trang quay số trong vài giây. Sau một hồi đấu tranh, tôi vẫn nhấn điện thoại báo thức. Ngay khi tôi muốn nhấn phím đa, chuông cửa nhà tôi bỗng nhiên vang lên. Trán tôi toát mồ hôi lạnh. Chuông cửa lại vang lên. Sau đó bắt đầu trở nên khẩn trương. Tôi cẩn thận đi đến cửa. Ngay sau đó tôi nghe thấy tiếng cậy khóa. Chắc là 504. Chắc là hắn. Hắn đang ở ngoài cửa. Phòng báo thức chắc chắn không kịp rồi. Tôi đành phải tiện tay cầm lấy cây vợt tennis đặt bên cửa, chờ hắn mở cửa. Chỉ cần cho anh ta một cái gõ đầu. Nhưng sau một thời gian, mở khóa đã biến mất. Người ngoài cửa lại gõ cửa, nói với tôi, 403, bạn có nhà không? Nếu tiện thì có thể mở cửa không? Tôi là cư dân phòng 601. Tôi là Tiểu Trần. Chúng ta đã gặp nhau trong thang máy 601, nếu tôi nhớ không lầm. Người thuê 601 là một người anh trai rất nhiệt tình. Tôi thường gặp anh ấy trong thang máy. Anh ấy luôn mặc áo sơ mi trắng sạch sẽ, tư thế thẳng, nói chuyện thanh lịch. Lần gần nhất gặp hắn, có son môi trên cổ áo màu trắng của anh ấy. Tôi đã nhắc nhở anh ấy, lúc đó anh ấy xanh mặt và rất không vui. Lúc đi, anh ta nhìn tôi chằm chằm. Vì vậy, tôi không có ấn tượng tốt về anh ấy. Tôi không quen anh ta. Trong mắt của kết quả đáng sợ này, ý anh ta là gì khi gõ cửa nhà tôi? Tôi có chút dè dặt, không mở cửa. Qua cửa hỏi có chuyện gì không? Bạn đang ở nhà, có thể mở cửa không? Tôi suy nghĩ một lúc, đấu tranh trong chốc lát, tôi vẫn mở cửa. Nhưng tôi không ngu đến mức không có khả năng tự vệ. Tôi nắm chặt cây vợt tennis, sẵn sàng tự vệ. 601 gặp tôi mở cửa, nhanh chóng chui vào, đóng cửa lại. Hắn nhìn cây vợt tennis trên tay tôi, hỏi, bạn không nghĩ tôi là kẻ giết người chứ? Trái tim đề phòng không thể thiếu, xin lỗi.
601 bỗng nhiên trở nên nghiêm túc. Bạn quen với chàng trai sống ở 501. Nghĩa là sao? Tôi bối rối khi được hỏi. Tôi nghi ngờ, căn bản không có cái gì gọi là rớt người ở 504. Đây chỉ là một vỏ bọc. Là để giúp ai đó thoát khỏi sự nghi ngờ rớt người. Nghe 601 nói vậy, tôi thật sự bị lừa sao? Chuyện gì vậy? Bạn muốn nói gì? Tôi hỏi tiếp. Hôm nay sửa thang máy, tôi chỉ có thể đi xuống cầu thang để đổ rác. Hãy đoán xem tôi nhìn thấy gì khi xuống tầng 5. Tôi thấy một cái xác. Là thi thể của 503 đó. Có liên quan gì đến 501? Tôi hỏi tiếp. Thi thể được tìm thấy ở cửa 501. Khi tôi lên đến tầng 5, nghe thấy một số âm thanh lạ và rắc rắc. Tôi ghé vào hành lang và nhìn lén. Tôi thấy 501 đang kéo xác chị Triệu. 601 sau khi nói xong, suy nghĩ của tôi hoàn toàn bị hắn ảnh hưởng. Sao bạn lại nói với tôi? Tại sao tôi phải tin bạn? Tôi hỏi 601 trả lời tôi. Cả tòa nhà đều biết. Tôi nghĩ 501 có ý nghĩa với bạn. Nếu hắn ta thực sự là một kẻ rớt người tâm thần, vậy thì rất có thể mục tiêu tiếp theo là bạn. Tất nhiên tôi nói với bạn điều này. Không phải tôi tốt bụng như thế nào. Chỉ là tôi vừa xuống lâu thì bị 501 đụng phải. Tôi không thể quay lại phòng 601, cho nên cần ở chỗ bạn tạm thời tránh một chút. Tin hay không? Tất cả lựa chọn do bạn. Tôi và 601 nhìn nhau một chút. Sau đó tôi đặt vợt tennis xuống. Tôi vẻ mặt khẩn trương nói nếu như bạn nói là thật sự. Vậy chúng ta cần gọi cảnh sát. 601 trả lời tôi nói không được. Bây giờ gọi cảnh sát không thích hợp. Chúng ta không thể gọi cảnh sát mà không có bằng chứng. Tôi nghi ngờ nhìn 601 một cái. Đột nhiên tôi nghĩ đến một vấn đề. Nếu 501 là kẻ giết người, vậy chuyện gì xảy ra khi anh ta mất liên lạc vô cơ? Tôi hơi lo lắng. Tôi hỏi màu đỏ trên mặt anh là gì? Có chuyện gì vừa xảy ra không? Vẻ mặt 601 trở nên vô cùng căng thẳng, nhưng hắn nhanh chóng trở lại bình thường. Có thể là son của vợ tôi. Tôi hỏi tiếp. Sao vết đỏ kia nhìn giống máu vậy? Tôi lập tức tỉnh lại. 601 câu mày. Xem ra, bạn có vẻ không tin tôi. Tôi trả lời anh ấy nói tôi cần cân nhắc. Để không chọc giận hắn, tôi không chống lại anh ta, mà là rót cho hắn một ly nước, lại lén thêm thuốc ngủ vào nước. 601 uống không nghi ngờ gì. Không lâu nữa, hắn ngủ trên ghế sofa. Sau khi xác nhận rằng thuốc ngủ thực sự có tác dụng, tôi ngửi thấy dấu đỏ. Lúc này tôi mới phát hiện ra, dấu đỏ trên cổ áo sơ mi của anh ấy thật sự là máu. Tôi sợ hãi liên tục lùi lại. Máu này rõ ràng là vừa mới dính không lâu. Nói cách khác, ngoại trừ chị Triệu của 503, sự mất mát của 501 cũng có thể liên quan đến 601. Tôi không hiểu nữa. Lúc đầu sau khi nghe thấy tiếng hét của chị Triệu, tôi cũng giống như những người thuê nhà khác, tưởng là 504 rất chất chị Triệu của 503. Nhưng sau đó 601 nói với tôi, sau khi anh ta nhìn thấy 501 kéo thi thể của chị Triệu 503. Tôi lại nghĩ ngắn gọn, có lẽ là 501 đã rớt chị Triệu của 503. Và nói chuyện riêng với tôi cho tôi gợi ý, chị Triệu bị rớt bởi 504. Để thoát khỏi sự nghi ngờ. Tuy nhiên, trong tình hình hiện tại, tôi đang nghĩ 601 rớt 501 hơn là 503. Hoặc cả hai đều bị rớt bởi 601. Mặc dù tôi chưa biết động cơ của hắn là gì, nhưng máu vẫn còn ướt trên cổ áo anh ta, ít nhất có thể dùng làm bằng chứng tham khảo. Vậy thì lại có vấn đề. 504 đã làm gì? Bây giờ hắn ở đâu? Tôi có một ý nghĩ giận dữ trong đầu. Có thể đúng như 601 nói không? 504 chỉ là vỏ bọc, hoặc nói cách khác, người 504 đã chết từ lâu rồi. Có ai đó giả làm 504 hộ gia đình. Trong nhóm đã gửi tin nhắn xẻo thịt người đó, đe dọa mọi người, và bây giờ giả vờ kẻ giết người thực sự của đồng phạm 504 ẩn trong các hộ gia đình của chúng tôi. Vậy thì, tất cả những nghi ngờ đều có ý nghĩa. 601 rớt 504, và sau khi giả làm 504, lại rớt một lần nữa. Chị Triệu của 503 và 501. Mặc dù không biết mục đích anh ta làm như vậy là gì, nhưng kể từ khi suy đoán ra kẻ giết người, mà kẻ sát nhân lại tạm thời bị tôi chế ngự. Tất nhiên tôi đã trói anh ta lại và nhốt anh ta trong nhà vệ sinh trước, sau đó gọi cảnh sát. Nhưng sự thật luôn phản tác dụng. Khi tôi chắc chắn và khẳng định những gì tôi đoán, điều xảy ra tiếp theo là một lần nữa bác bỏ mọi suy luận của tôi. Trong hành lang lại truyền đến âm thanh thất thanh quen thuộc. Trong nhóm chủ sở hữu lại bắt đầu chửi không ngừng.
304 chịu hết nổi, tắc 504, bạn vẫn chưa xong sao? Ngày mai hãy chặt thịt lợn có được không? 204 tiếp tục tán thành. Buổi tối tiếng lớn thực sự ảnh hưởng đến việc nghỉ ngơi của mọi người. 302 gửi một tin nhắn, so sánh lợi chung một chút được không? Đừng quá ích kỷ. 304 lại tắc 503 chị gái này. Bạn cũng ra nói vài câu nhé, không mắng không được. Sau vài giây, 302 hỏi chị Triệu tại sao không có động tĩnh gì cả. Hay đã đi ngủ làm đẹp rồi? 304 ở sát phòng bên, làm sao có thể? Cho dù ngủ, đã đến lúc thức dậy bởi tiếng ồn ào này rồi. 204 gửi tin nhắn, đúng vậy, thật kỳ lạ. Lúc này đột nhiên có một tiếng hét. Ngay sau đó, 204 nói trong nhóm rằng chị Triệu và 503 đều đã chết, thi thể của họ ở hành lang tầng 4. 302 gửi tin nhắn nói tắc 403 giải thích nhé. Cái gì gọi là chết? Thật sự chết rồi. Làm sao bạn biết? Đừng có đáng sợ ở đây. Tình huống này là gì? Tôi đến hành lang tầng 4 với những thắc mắc. Nhìn thấy thi thể của chị Triệu và 503. Thi thể của họ được nối bằng một sợi dây mỏng. Tôi đã sợ hãi ngã xuống đất.